Я здесь для того, чтобы вы не прошли мимо комнаты 313, где сегодня показывают новинки техники Oppo. На третий этаж. Поднимайтесь. Флагманская модель усилителя для наушников Oppo называется HA1. Это стационарный аппарат с цифроаналоговым преобразователем, балансным выходом, возможностью работы по Bluetooth и функцией предусилителя для полноценной работы в домашней аудиосистеме. Именно так он сейчас и работает наверху в комнате 313. Идите посмотрите и послушайте сами. Второй усилитель для наушников Oppo – карманный HA2, который пригодится вам, чтобы раскачать магнепланары, когда вы в дороге. Но уж ваши динамические наушники он и подавно раскачает. Проверьте прямо сейчас на третьем этаже в комнате 313. Вот так, представляете, был главным редактором, а стал говорящей голограммой. А вы не стесняйтесь, поднимайтесь на третий этаж, послушайте новые наушники Oppo в комнате 313. Привет, друзья! Я голограмма Михаила Борзенкова, главного редактора журнала «Человек». Xin chào bạn, trên tay mình đang cầm là chiếc Oppo Neo. Đây là một cái sản phẩm nằm ở phân khúc tầm trung của Oppo, sản phẩm chính hãng vừa có hàng tại Mai Nguyên. Chiếc hộp này được in rất là đơn giản, cái hình của sản phẩm không được in ở mặt trước của máy. Chiếc hộp này được Oppo thiết kế khá cứng cáp. Máy có mã là R831. Thành phần ở trong hộp máy gồm có một máy, một sạc, một tai nghe, một cáp, một sách hướng dẫn sử dụng và một cái cây lấy sim. Ở phía mặt sau của hộp thì Oppo in một số cái thông tin nổi bật của sản phẩm này. Thì máy có màn hình cảm ứng điện dung rộng 4.45 inch, độ phân giải là 854 x 480. Máy có camera chính là 5 megapixel và camera phụ là 2 megapixel. Chiếc máy này mỏng chỉ có 9.2 mm và trọng lượng của máy là 130g. Bây giờ mình sẽ khui hộp chiếc Oppo Neo này. Đây là chiếc máy Oppo Neo. Máy được thiết kế rất gọn và đẹp. Phụ kiện của máy gồm có sách hướng dẫn sử dụng, một cái pin, cáp micro USB màu trắng, tai nghe, và cuối cùng là một cái adapter sạc của Oppo. Cầm chiếc máy trên tay các bạn thấy là máy được thiết kế khá chắc chắn và có một cái độ mỏng chỉ có 9.2 mm, khá mỏng. Tuy nhiên thì ở phía sau nắp lưng của Oppo Neo thì được thiết kế hơi cong về phía sau, cho nên là khi mà chúng ta cầm trên tay sẽ có một cái độ cong và độ bấm khi cầm trên tay rất là dễ chịu. Ở phía trên, cạnh trên và cạnh dưới của Oppo Neo sử dụng một cái tấm nhựa trong, có cảm giác như là máy được ốp một cái tấm kính ở mặt trên và cạnh dưới. Đây là toàn bộ mặt trước của máy. Mặt trước của máy có cái loa trong để chúng ta đặt thoại. Đây là camera trước 2.0 megapixel và các cảm biến ánh sáng của chiếc máy Oppo Neo. Phía dưới có 3 phím điều khiển cảm ứng của máy và cái màn hình cảm ứng điện dung rộng 4.45 inch. Sản phẩm sử dụng cái tấm nền IPS sẽ cho một cái góc nhìn rộng và có độ sáng hơn so với những cái sản phẩm sử dụng cái màn hình khác. Đây là cạnh phía bên tay phải gồm có một cái nút điều chỉnh âm lượng. Nút điều chỉnh âm lượng này được thiết kế mỏng và nằm ở giữa cái cạnh phía bên tay phải. Còn đây là nút nguồn được thiết kế nằm ở phía bên cạnh trái. Cạnh trên có một cái cổng audio. Còn đây là cạnh dưới có một cái cổng micro USB và một cái microphone. Toàn bộ mặt sau
với camera 5.0 megapixel. Oppo Neo không hỗ trợ đèn led trợ sáng. Phía dưới là logo của Oppo được thiết kế nổi trên cái nắp lưng, và đây là loa ngoài. Nắp lưng được thiết kế bằng nhựa dẻo. Đây là khe cắm sim và sản phẩm hỗ trợ 2 sim. Thì sim 1 máy sẽ sử dụng cái sim lớn bình thường, và sim 2 máy sử dụng micro sim. Còn đây là khe cắm thẻ nhớ. Sản phẩm hỗ trợ khe cắm thẻ nhớ lên tới 32GB. Và pin của máy. Pin máy có dung lượng 1900 mAh. Thì ở trong hộp máy Oppo có in cái cây lấy sim, tuy nhiên thực tế thì ở trong cái hộp không có cây lấy sim, do máy được thiết kế với cái nắp lưng có thể tháo rời và pin có thể tháo rời, cho nên là không có cần cây lấy sim để mà mở giống như là những cái máy được thiết kế nguyên khối khác của Oppo. Đây là cái giao diện chính của Oppo Neo. Thì cái giao diện chính này mình đang thấy là máy đang chạy cái giao diện của ColorOS. Bây giờ mình sẽ vào cái phần cài đặt của sản phẩm để xem cái thông tin, một số các thông tin phần mềm trên chiếc Color Neo này. Thì máy đang chạy cái hệ điều hành ColorOS dựa trên nền tảng Android 4.2.2 của Android. Máy có bộ xử lý lõi kép là 1.3 GHz và bộ nhớ RAM là 512 MB. Đây là cái phần cài đặt của chiếc Oppo Neo này. Thì ở trong này Oppo cũng hỗ trợ khá là nhiều cái cử chỉ và chuyển động. Thì ở đây mình thấy là có cái chức năng là dùng 3 ngón tay để chụp màn hình. Máy sử dụng cái công nghệ siêu cảm ứng, cho nên là khi mà chúng ta sử dụng có thể là dùng cái găng tay để có thể là cảm ứng ở trên cái màn hình này, giống như là những cái sản phẩm của Nokia Lumia. Máy có thể là sử dụng kích hoạt máy ảnh bằng cách sử dụng nhiều ngón tay chụm lại để có thể mở nhanh cái ứng dụng camera mà không cần phải tìm cái icon camera trên cái chiếc máy, và có thể là điều chỉnh âm lượng chỉ bằng 2 ngón tay. Rất là nhiều cái chuyển động mà Oppo hỗ trợ cho cái sản phẩm của mình. Đây là các ứng dụng được Oppo cài sẵn ở trong chiếc máy này. Cũng giống như là một số các sản phẩm Oppo đang chạy cái hệ điều hành ColorOS đang bán trên thị trường hiện nay, không có gì thêm. Tuy nhiên thì với một cái cấu hình có thể nói là cũng không có cao lắm so với chiếc máy này, thì với cái hệ điều hành này chạy cũng khá ổn. Đây là cái giao diện máy ảnh ở trên Oppo Neo. Giao diện này được thiết kế với những cái icon rất là dễ dàng cho chúng ta tùy chỉnh ở trên cái giao diện máy ảnh. Đồng thời ở trên Oppo này cũng hỗ trợ một số các tính năng chụp ảnh ở trên sản phẩm của mình, đó là có thể chụp toàn cảnh và chụp chế độ beauty. Sản phẩm này có khả năng là quay video chuẩn HD 720. Và mình sẽ thử chụp một tấm ảnh xem coi máy có khả năng bắt hình nhanh và chất lượng hình ảnh xem như thế nào. Thì đây là một bức ảnh vừa chụp được, máy có khả năng bắt hình khá là nhanh. Hình ảnh được chụp cũng khá nét với camera chính là 5 megapixel. Cũng giống như các sản phẩm khác thì các bạn có thể là sau khi chụp ảnh xong chúng ta có thể là chỉnh sửa hình ảnh theo những cái chế độ màu và những cái hiệu ứng được Oppo cài sẵn ở trong máy, cũng như là chúng ta có thể là up lên cái điện toán đám mây của Oppo, hoặc là có thể chia sẻ hình ảnh qua các ứng dụng Bluetooth, email hoặc là các mạng xã hội v.v. Thì cũng giống như các sản phẩm khác thì chiếc Oppo Neo này cũng cho chúng ta có thể là thay đổi cái chủ đề của cái điện thoại của mình với một cái kho chủ đề rất là nhiều. Các bạn chỉ cần kết nối mạng và có thể là download các chủ đề về máy của mình.
Mình đang thử vào web với chiếc Oppo Neo. Lướt web khá tốt. Các bạn thấy là cái màn hình của chiếc máy Oppo Neo này rất là sáng. Thì sản phẩm chính hãng vừa có hàng tại Mai Nguyên và được bán với giá là 3.690.000 đồng. Các bạn có thể là xem trên website của Mai Nguyên tất cả các thông tin về sản phẩm cũng như cấu hình, giá bán và các khuyến mãi kèm theo nếu có. Một cái mức giá khá tốt cho một chiếc điện thoại được thiết kế đẹp và cứng cáp. Xin cảm ơn các bạn.